khi những trời nam sinh bất ngờ bắt đầu nhí lên, khi mà các em từ phương bắc quay về, ta lại được cảm nhận những mùa xuân với bao khát vọng, ước mơ. Mùa xuân, mùa của trăng hoa rực rỡ, mùa của lộc biếc trời xanh. Trong vòng nước chuyển của vũ trụ, không có sự hiện diện nào làm lòng người rạo rực hơn sự hiện diện của mùa xuân. Mùa xuân, tiếng vọng vật xanh xuôi, cây lá ăn trời tươi ngon, ngàn hoa đua nở đem nhân sắc cho đời và lòng người rạo vui cuộc sống. Mùa xuân đem đến cho cuộc sống một sức sống mới, một niềm vui rộng tùng, khởi đầu cho những khát khao, hy vọng, thậm chí cả những ước mơ, kiến thức và thay đổi số phận. Mùa xuân, mùa vọng tùng, xuân và yêu thương, đã từng đi bước đi mặt trời và đất với nhiều kỳ vọng lớn lao.